Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Khi ngày tận thế đến, tôi đang chuẩn bị về quê ăn mừng năm mới. Thành phố của tôi đang có tuyết rơi dày. Nhiệt độ giảm mạnh xuống âm 80 độ. Ngày mùng 8 tháng 2 năm 2042, 4 giờ chiều, tôi bị kẹt ở lối vào ga xe lửa. Ngày về nhà, cả thành phố đang có tuyết rơi. Bầu trời u ám. Tôi mang hành lý đến nhà ga sớm. Kế hoạch ban đầu là đến sớm, chọn một chỗ ngồi ở phòng chờ xe, nhưng không ngờ còn không chờ được kiểm tra vé. Tôi bị kẹt ở lối vào. Tuyết vẫn còn rơi, thậm chí còn có xu hướng ngày càng tăng. Tôi đứng ở cuối hàng. Vài phút sau lại xếp hàng vô số người. Thay vào đó, tôi đang ở giữa. Đội hình dần hình thành, xếp thành một bức tường người không thấy đầu đuôi. Tôi tê cả ngón chân. Phía trước có tiếng phàn nàn. Nghe nói hôm nay xe ở nhà ga đều đến muộn. Phải, vợ tôi vừa cho tôi xem. Xe về Thẩm Dương đều bị hủy. Chỉ còn chuyến này thôi. Tôi nghe vậy, lấy điện thoại trong túi ra và tìm kiếm vé. Quả nhiên, chuyến tàu tôi về nhà cũng tạm ngừng bán. Tôi để điện thoại gần hết pin cho vào trong túi áo lông vũ. Tôi không muốn lỡ chuyến tàu cuối cùng về nhà. Chỉ có thể chọn tiếp tục xếp hàng. Về sau trời quá lạnh. Mặt tôi tê cóng, não hỗn loạn. Trong chớp mắt, nước mắt bị gió lạnh ép ra. Cái lạnh vẫn không thương xót. Cố gắng tận hưởng nhiệt độ còn lại. Cuối cùng tôi cũng chôn nửa dưới khuôn mặt vào khăn quàng cổ. Cúi đầu nhắm mắt làm cây cột. Có lúc tôi cảm thấy như mình đang đứng ngủ. Tôi bị đám đông đẩy đi về phía trước 2 bước. Đột nhiên cảm giác động tĩnh bốn phía càng lúc càng lớn, dần dần đến mức ồn ào. Cảm giác khủng hoảng trong tôi lúc này. Để tôi phát hiện có gì đó không ổn, mở mắt nhìn thấy cô gái phía trước mặt sợ hãi. Bị đẩy xuống. Tôi phản ứng và hét lên. Dẫm vào người rồi. Có người tức giận đẩy về phía trước. Có người lo lắng chui vào khe hở của hàng. Cảnh tượng hoàn toàn hỗn loạn. Bây giờ toàn bộ lông trên cơ thể tôi đều dựng đứng. Tôi nâng cao tinh thần, mạnh mẽ ôm lấy vali để bảo vệ trước ngực, ra khỏi hàng trước. Tôi không dám quay đầu lại, quay người lại và chạy đến nơi ít người bên ngoài nhà ga. Không khí lạnh làm tôi trào ra nước mắt. Người phản ứng chậm thì không may mắn như vậy. Sau khi ngã xuống, đám đông phía sau tràn lên. Tiếng còi, tiếng khóc và tiếng gầm của tàu hỏa đến ga đập mạnh vào màng tai của tôi. Tôi đã dùng tốc độ chạy nhanh nhất trong đời để ra ngoài. Lấy điện thoại di động ra, bắt taxi xếp hàng 200 người cộng. Lượng điện thoại cũng chỉ còn lại 15%. Tôi chọn tất cả các mẫu xe trong tích tắc. Ngày càng có nhiều người chạy ra khỏi nhà ga. Tôi sợ vụ dẫm đạp lại xảy ra. Không dám đến nơi đông người. Thà bị đóng băng bên ngoài. Bên cạnh có phụ huynh có con nhỏ. Đang liên lạc với người tránh lạnh trong cửa hàng. Hy vọng cho vài trăm tệ. Để người bên trong nhường chỗ cho đứa trẻ. Đứa trẻ nhìn trạng thái còn ổn. Chơi tạt nước thành băng sau lưng người lớn. Nước nóng trong bình giữ nhiệt, vẽ một vòng cung đẹp trong không khí. Tôi nhìn mà lo lắng. Khi điện thoại chỉ còn 2%, tôi đã gọi chúng chiếc Mercedes đã đánh dấu. Tài xế từ từ lái đến muộn 5 phút. Lúc này trời hoàn toàn tối. Sau khi lên xe, tôi sạc điện thoại. Mở WeChat. Một loạt tin nhắn bật lên. Trên cùng là nhóm gia đình mà tôi đã ghim. Tin nhắn từ nửa giờ trước. Vì tuyết rơi, tất cả các chuyến bay đều bị hủy. Chúng tôi đều nhận ra có gì đó không ổn. Khi điện thoại được gọi đến, bố mẹ đang ở trung tâm mua sắm lớn nhất trong nhà. Bên kia ồn ào quá. Qua điện thoại tôi cảm thấy khá đông người. Tôi đã nói với họ, năm nay tôi không về. Kết thúc cuộc gọi. Tôi nắm tay, cố gắng kết nối tất cả thông tin. Thời tiết khắc nghiệt, đổ nước thành băng, chuyến bay bị hủy. Cuối cùng tôi nói bằng giọng khô khan. Tài xế, tôi tăng gấp đôi tiền xe. Trước tiên chúng ta hãy đến cửa hàng đồ dùng ngoài trời lớn nhất gần đó. Cửa hàng đồ dùng ngoài trời không có nhiều người, bởi vì lễ hội mùa xuân nghỉ phép, nhân viên trong cửa hàng chỉ có 2 người. Tôi bất chấp gió tuyết để vào. Người bên trong bị không khí lạnh trên người tôi. Nghĩ đến gì đó, tôi mở miệng muốn mua lều vào túi ngủ của cửa hàng. Cô gái bán hàng rất nhiệt tình, kéo tôi định giới thiệu chi tiết cho tôi. Tôi thẳng tay từ chối, trực tiếp hỏi loại hiệu quả chống lạnh tốt nhất của cửa hàng và bếp du lịch dùng để nấu nước nóng khi mất điện mất dầu, diều cứu hỏa. Bởi vì mua quá nhiều thứ, cô bé thấy không có khách, giúp tôi mang lên xe.
Trước khi đi, tôi khuyên cô ấy cũng nên dự trữ một số đồ dùng chống lạnh. Cô bé gật đầu, dường như không để ý. Trên đường về nhà, tôi đã theo một hành trình có liên quan đến thực phẩm, quần áo, nhà ở và phương tiện. Tôi mở ra bản đồ có cửa hàng cố gắng tích trữ thức ăn. Một số siêu thị lớn đều cho thấy năng lực vận chuyển không đủ. Trước đây vì dịch bệnh, tôi có đủ lương thực trong 3 tháng. Tôi sẽ không tiếp tục lãng phí năng lượng vào thức ăn nữa. Để lại lời nhắn cho gia đình. Tôi chỉ huy tài xế đến hiệu thuốc gần đó. Tôi phải đến hiệu thuốc chuẩn bị thuốc thường dùng. Bởi vì hôm nay là ngày 29 của năm mới. Mọi người ta làm sớm. Khi tôi đến, hiệu thuốc sắp đóng cửa rồi. Tôi nhanh tay mua 4 thùng túi giữ ấm, bộ dụng cụ y tế và một số loại thuốc cơ bản. Mua xong những thứ này, tuyết bên ngoài bị gió mạnh thổi đến nỗi không nhìn rõ đường. Trước nhà, tài xế cũng không chịu đổi tuyến đường nữa. Tôi tích trữ nhiều thứ như vậy, khiến anh ta ngơ ngác. Chỉ muốn nhanh chóng hoàn thành đơn hàng kéo về nhà dọn dẹp năm mới. Sau khi xuống xe, tài xế chủ động giúp tôi chuyển đồ đến cửa đơn vị. Tôi vẫn còn đề phòng, anh ta có phải muốn lấy đồ của tôi không? Không ngờ anh ấy thật lòng giúp tôi. Mắt tôi có nước mắt, muốn đưa một áo chống lạnh cho anh ấy. Tài xế nhìn tôi cười. Cô gái nhỏ, cô giữ lại dùng đi, có chuyện gì xảy ra, cô cho tôi một cái. Cả hai chúng ta đều không đủ dùng. Cuối cùng anh ấy vẫy tay với tôi. Tôi nếu có thể ở với gia đình, thì tôi biết bao. Tài xế chống gió tuyết quay người đi rồi. Anh ấy nhanh chóng bị bóng tối xung quanh nuốt chửng. Tôi nhìn một tí. Tôi cảm thấy những bông tuyết đang tranh giành vào mắt tôi. Tôi nhìn xuống điện thoại. Không ai trong gia đình nói chuyện. Tôi không thể kiểm soát được nghĩ linh tinh. Nhưng chỉ 2 giây, tôi hít mũi đã đông lạnh. Bắt đầu xử lý vật tư chất đống ở cổng tòa nhà. Thực tế cho tôi biết, dù sao đi nữa, hoàn cảnh của tôi tồi tệ hơn một chút. Khi ngày tận thế đến, tôi đang chuẩn bị về quê ăn mừng năm mới. Thành phố của tôi đang có tuyết rơi dày. Nhiệt độ giảm mạnh xuống âm 80 độ. Khi về đến nhà, sự ấm áp trong nhà làm tôi phấn chấn. Tôi chạm vào máy giữ ấm, vẫn còn nóng. Tôi nhanh tay nấu cho mình một cốc mì ăn liền, ăn đơn giản. Ở nhà có cuộc gọi video gọi đến. Chúng tôi cho nhau xem đồ dự trữ hôm nay. Trước khi tắt video, bố mẹ nhắc nhở tôi, sống một mình không được xem nhẹ. Sau khi cúp điện thoại, tôi bắt đầu sắp xếp đồ đạc. Đầu tiên là dùng chất bịt kín từ cửa hàng sản phẩm ngoài trời, dán tất cả các cửa sổ trong nhà. Sau đó lều được lắp đặt bên cạnh lò sưởi. Túi ngủ và quần áo chống lạnh mỗi cái một bộ ở trong lều. Phần còn lại cũng để ở cạnh giường. Các nhu yếu phẩm hàng ngày đều xoay quanh lều. Sắp xếp xong, tôi ở căn nhà. Sau khi thống kê, thực phẩm thêm đủ cho tôi 3 tháng. Khi dọn dẹp xong thứ này, đã là 5 giờ sáng ngày thứ 8 rồi. Tôi chuẩn bị lấy đợt tiếp tế cuối cùng lúc 6 giờ. Mua xong trong một tí thời gian, cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm, thả lỏng. Giống như có một cái cân trên mí mắt của tôi. Nội dung giấc mơ rất lộn xộn. Khi tôi tỉnh lại, tôi vì lạnh cóng mà tỉnh lại. Tôi đưa tay sờ sờ đầu mũi, hơi lạnh, tôi mở điện thoại đã 4 giờ chiều rồi. Nhiệt độ giảm xuống âm 52 độ. Món ăn mua lúc 6 giờ sáng vẫn đang được giao. Thời gian chờ rất lâu, điều này cũng trong dự đoán. Cơn đói đến. Tôi nhanh chóng đứng dậy, thuận tay chạm vào hệ thống sưởi bên cạnh lều. Bộ tản nhiệt là ấm. So sánh nhiệt độ ban đêm, rõ ràng là không đủ sưởi ấm. Tôi lại nhìn ra ngoài cửa sổ. Trời vẫn còn tối. Gió bên ngoài gầm gừ đập vào cửa sổ. Không có ai trên đường. Chỉ có thể nhìn thấy một mảng tuyết trắng, gió càng thổi càng mạnh. Hệ thống sưởi hiện tại, khí đốt, điện còn. Tôi quyết định sẽ dùng nó trước. Không sử dụng lò khi chưa khẩn cấp. Tôi mang mì gói đã nấu xong về phòng. Ăn uống đủ, hơi lạnh trong cơ thể dần dần tiêu tan, cả người đều ấm lên. Tôi cứ tưởng 2 ngày nay nhiệt độ giảm mạnh, mọi người sẽ ở nhà. Không ngờ cửa đột nhiên bị đập mạnh. Ai? Tiếng chuông báo động vang lên trong tim tôi. Chỗ ở hiện tại của tôi là một căn phòng nhỏ, một phòng khách. Bình thường tôi xem nhiều bài báo về thây ma ngày tận thế, nhận thức được sự biến dạng của con người trong điều kiện khắc nghiệt, đáng sợ hơn nhiều so với thảm họa. Tôi muốn giả vờ như không có ai ở đây. Không ngờ người ngoài cửa lại thấy tôi không mở cửa, gõ mạnh hơn. Tôi lo lắng rằng âm thanh sẽ thu hút nhiều người hơn, mang theo nồi điện và dao làm bếp ra cửa. Ai vậy? Ngoài cửa truyền đến giọng nói của một người cô. Cô nhóc này, sao gõ cửa nhà cháu mãi không mở? Tôi chưa kịp nói chuyện. Người gì nói, cộng đồng tổ chức dọn tuyết làm việc. Tình nguyện viên tham gia, có thể nhận một thùng dầu đậu nành và một hộp trứng gà. Cháu có đăng ký không? Một tiếng sau,
Tôi được trang bị đầy đủ vũ khí và tham gia đội dọn tuyết ở tầng dưới. Cộng đồng chúng tôi không có nhiều người ở lại. Thanh niên về quê ăn mừng năm mới từ lâu trước khi hạ nhiệt. Dọn tuyết lúc đầu của thật có hiệu quả. Nhưng phía sau tuyết càng rơi càng lớn. Cuối cùng gần như từ trên trời rơi xuống. Nhân viên cộng đồng đã gửi hàng cho chúng tôi trước. Chúng tôi nhanh chóng về nhà. Kết quả có mấy lão già bướng bỉnh vẫn sống chết không đi. Cuộc trò chuyện của họ với nhân viên cộng đồng bị chìm trong gió tuyết. Không rõ. Tôi và chồng tôi vẫn đang đợi con trai con dâu về ăn cơm đêm giao thừa. Bình thường nhà tôi luôn phải nấu 18 món kỷ niệm năm mới. Bây giờ tôi rõ ràng không có điều kiện này. Nghĩ rồi nghĩ, tôi định nấu bánh bao ăn. Sau khi ăn bánh bao, tôi đang do dự không biết có nên ra khỏi cửa không. Nhà tôi thực ra cách siêu thị lớn 5 phút đi bộ. Nhìn nhiệt độ đã âm 58 độ. Có kinh nghiệm quét tuyết vào buổi chiều. Lần này toàn thân tôi đều tăng cường bảo vệ. Cuối cùng lại mặc áo lông vũ dày, có một con dao làm bếp trong túi áo. Năm mới ngày thứ 32 tôi ra ngoài lúc 9 giờ rưỡi tối. Bão tuyết buổi tối mạnh hơn buổi chiều. Lúc đầu tôi đi dựa vào tường. Sau đó phát hiện thấy rất nhiều băng trên mái nhà. Thỉnh thoảng sẽ bị gió thổi bay. Tôi chỉ có thể đi đến giữa đường không có gì để che chắn. Ra khỏi khu phố, tôi đã thấy nhiều người ra ngoài hơn tôi nghĩ. Trên đường đến siêu thị, một hàng dài đèn phanh màu đỏ không nhìn thấy đâu. Đến siêu thị, đồ ăn nhanh trên kệ đã bị quét sạch từ lâu rồi. Tất cả đều nằm trong dự đoán của tôi. Tôi lấy bình chữa cháy gia đình, rồi lấy những vật tư cuối cùng, ném 200 tệ vào quầy thu ngân để về nhà. Đường về khó hơn lúc trước. Bầu trời đầy những đám mây màu vàng xám, trời còn sáng hơn chiều tối. Gió lạnh hú lên, phá hủy mọi thứ trong thành phố. Khi tiếp xúc da của tôi, như thể bị chém hết đao này đến đao khác. Không biết đã đi được bao lâu, cuối cùng tôi cũng về đến nhà. Vừa vào nhà, tôi ngồi trên mặt đất để sưởi ấm rất lâu. Vì sức khỏe của bản thân, tôi quyết định ăn bít tết tối nay. Bây giờ toàn thân không có sức, tôi chỉ có thể lấy miếng bít tết ra và giã đông trước. Đi vào lều. Ai biết được, khi tôi thức dậy, mở điện thoại ra xem, đã là 9 giờ sáng ngày mồng 10 rồi. Nhiệt độ đã chạm mức thấp kỷ lục, đạt âm 75 độ. Tôi đã chạm vào bộ tản nhiệt trước khi nấu ăn. Lạnh. Hơi ấm không còn tác dụng nữa. Bít tết trong nồi đang nấu trên lửa nhỏ. Tôi mở điện thoại ra, xem có lúc không có tín hiệu. Nghỉ ngơi hoàn toàn trước khi bít tết được nấu xong. Tôi ngơ ngác. Cảm giác đột nhiên mất kết nối với thế giới này. Không dễ chịu. May mà điện vẫn còn. Chỉ là không biết có thể kiên trì đến khi nào. Tôi đã ăn xong miếng bít tết và quay lại lều. Mở chăn điện giữ ấm, ăn uống no đủ. Khi đang buồn ngủ, có tiếng gõ cửa vang lên. Tôi lập tức tỉnh dậy. Cẩn thận bước đến cửa. Tôi dán vào mắt mèo nhìn ra ngoài. Ngoài cửa là một bóng người quen thuộc. Người dì tổ chức công việc quét tuyết lần trước. Tôi thấy dì ấy liền mở cửa. Dì ấy đưa tôi một túi gạo. Lúc này tôi mới để ý thấy phía sau dì ấy có rất nhiều đồ tiếp tế. Trái tim tôi cảm thấy ấm áp. Chưa kịp cảm ơn, dì ấy trực tiếp mở miệng nói ra mục đích lần này. Cộng đồng để cho mỗi tòa nhà chọn ra một người đại diện. Đảng viên ưu tiên. Tòa nhà của chúng tôi là 302. Dì ấy nói xong rồi đi. Đóng cửa lại nhưng trong lòng tôi lại mơ hồ bất an. Trước thảm họa, chúng tôi có thực sự chịu được thử thách của nhân tính. Khi ngày tận thế đến, tôi đang chuẩn bị về quê ăn mừng năm mới. Thành phố của tôi đang có tuyết rơi dày. Nhiệt độ giảm mạnh xuống âm 80 độ. Cùng ngày, hộ gia đình 302 đã nhập vai. Từ khi cô ta lên tầng 8, tôi liền vểnh tai lên nghe động tĩnh ngoài cửa. Hai nhà vừa mới bắt đầu gõ cửa đều không ai mở cửa. Cho đến khi cô ta không gõ cửa nhà gia đình thứ 3. Cuối cùng cũng có người mở cửa. Tôi cố gắng nhớ lại lần trước khi quét tuyết. Có mấy người ở tầng 8. Khi tôi nhớ lại, tầng 8 bất giác không có âm thanh. Chờ tôi tỉnh táo lại, bên tai có tiếng gõ cửa cốc cốc. Tôi sợ quá, vội vàng nhẹ nhàng về phòng ngủ, lại giả vờ như vừa nghe thấy, rồi hét lên. Đến rồi. Sau khi mở cửa, đối diện, một người phụ nữ trẻ hơn tôi tưởng. Cô ta thấy tôi mở cửa, mở quyển sổ ghi chép mang theo bên mình. Tên, tôi đặt bừa một tên, Tam Bảo. Đăng ký xong tên tôi, cô ta từ ở trong túi áo lông vũ lấy ra một nhiệt kế điện tử, gõ vào trán tôi. Sau khi xong cô ta lại nói tiếp. Trời lạnh, con gái thì ít đi ra ngoài, có việc gì thì xuống lầu 302 tìm tôi. Tôi gật đầu đồng ý, cô ta vẫy tay bảo tôi đóng cửa lại. Tôi đóng cửa lại, tôi giả vờ quay về phòng ngủ. Quay đầu lại lặng lẽ quay lại cửa. Bên trong lầu yên tĩnh.
Tôi hơi nghi ngờ, tôi không thể không nhìn vào mắt mèo. Một khuôn mặt phóng to xuất hiện trước mặt tôi. Tôi sợ đến mức gần như hét lên. Khi nhìn kỹ, là trưởng tòa nhà vừa rồi vẫn đứng trước cửa nhà tôi, vẫn chưa đi. Tôi cứng đờ cả người. Đứng khoảng 1 phút, cô ta mới quay đầu đi gõ cửa nhà hàng xóm bên cạnh. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng lại biết tâm phòng người là không thể thiếu. Tôi phải thực hiện một số biện pháp an ninh ở cửa. Tôi tiếp tục quan sát ở cửa. Cô ta gõ của phòng 903 cửa mở ra. Mở cửa là một bà già, tóc bạc, tinh thần khá ổn. Nhà này tôi có chút ấn tượng. Lúc 6 giờ sáng, con trai và con dâu của bà già rời đi. Cháu gái nhỏ 3-4 tuổi trong nhà không nỡ, khóc hòa. Lúc đó tôi tưởng là trộm trẻ con. Đến đây để xem chuyện gì đang xảy ra. Bà già tưởng tôi muốn mắng người, nhanh chóng giải thích, xin lỗi. Lúc đó tôi cũng buồn ngủ, thấy không có gì. Về nhà rồi tiếp tục ngủ. Sau đó cũng không biết nhà này rốt cuộc có bao nhiêu người. Lát sau, bà lão bắt đầu báo cáo tình hình gia đình với trưởng tòa nhà. Lúc này tôi mới biết bà ấy và chồng sống cùng nhau. Gia đình con trai về quê người phụ nữ dự lễ hội mùa xuân rồi. Bây giờ chỉ có 2 người họ. Trưởng tòa nhà như thường dùng máy đo nhiệt độ không đáng tin cậy đó, đo nhiệt độ cơ thể cho cặp vợ chồng già, lại nói lại lời nói với tôi. Rồi quay người đi lên lầu. Đầu mũi tôi lạnh hết rồi. Kiên trì bắt đầu kế hoạch của tôi. Tôi đẩy một cái tủ ra cửa. Quay lại cầm dao thái rau, bình chữa cháy, bột ớt đều đặt trên đó, để thuận tiện dùng nếu sau này cần. Sắp xếp xong lòng tôi vẫn còn mơ hồ bất an. Nghĩ rất lâu, tôi lại đẩy tủ quần áo phòng ngủ vào phòng khách. Trong lòng có chút an tâm. Mấy ngày tới, 302 đều đúng giờ gõ cửa nhà tôi. Dần dần cô ta cũng có thể nói chuyện vài lời với tôi. Tôi biết từ miệng cô ta. Bởi vì cư dân ở trong tòa nhà vào năm mới thực ra không nhiều. Tổng cộng không quá 10 người. Ngay cả cô ta cũng vậy, chỉ có cô ta sống một mình, trẻ em và gia đình đón năm mới ở nước ngoài. Tôi đợi sau khi cô ta đi, về phòng lấy một cây bút tính toán. Tính toán xong hết, số người trong tòa nhà ít hơn tôi nghĩ. Nhưng, trong lòng tôi cũng tính là có hiểu chút về tình hình chung bên trong tòa nhà. Chưa đợi tôi thả lỏng một chút, chuyện gì đến thì vẫn đến. Đêm mùng 6 năm mới. Đây đáng lẽ là ngày đoàn tụ gia đình. Khu phố của chúng tôi mất điện rồi. Trong tích tắc, tôi cảm thấy rõ ràng nhiệt độ xung quanh giảm mạnh. Tôi chỉ có thể cuộn tròn trong chăn với túi giữ ấm. Trước cái lạnh cùng cực, chức năng làm ấm của túi giữ ấm không còn nhiều nữa. Lạnh như băng đến khi trời sáng, tôi mới nỡ dùng bếp gassy du lịch có thể đun nước nóng để sưởi ấm. Hơi nước nóng, xoay lên mái lều trong nhà. Tôi không nỡ để nước lãng phí như vậy. Cho nửa muỗng gạo vào bếp để đun. Đến số bình gassy còn lại của mình. Trong lòng cũng hụt hẫng, chỉ còn khoảng 20 cái. Cho dù giới hạn chỉ dùng 3 cái, tôi chỉ có thể cầm cự được 1 tuần. Nhiệt độ ban ngày dần dần tăng lên. Tôi buồn ngủ. Bắt đầu ngủ khi trời ấm hơn một chút. Đợi đến khi ngủ đủ rồi mới nghĩ đến vật tư. Không ngờ không ngủ được bao lâu, cửa phòng bị gõ mạnh. Trưởng tòa nhà, trời lạnh như vậy cũng tới. Tôi nằm trong lều, bịt tai lại và tiếp tục ngủ. Nhiệt độ như này tôi cũng lười ra khỏi chăn, chưa kể phải đứng trong hành lang bị rò rỉ không khí. Bên ngoài vẫn đang gõ liên tục. Tôi vì thấy ồn ào mà khó chịu. 1 phút nữa trôi qua, tôi mặc áo lông vũ và xuống khỏi giường. Qua mắt mèo, người gõ cửa của thật là trưởng tòa nhà. Tôi cầm lấy con dao ở cửa, giữ hơi thở, muốn xem cô ta mãi không nhận được phản ứng của tôi sẽ đi hay không. Không ngờ một cơn gió lạnh lại thổi qua. Cửa 903 từ từ mở ra một khe. Cửa 903 không đóng. Tiếng chuông báo động trong tim tôi vang lên. Không đóng cửa trong thời tiết này tương đương với tuyên bố chết. Tôi nhìn chằm chằm vào mắt mèo. Chỉ thấy 302 sau khi đóng cửa, nhẹ nhàng trở về cửa nhà tôi, từ từ đặt tai lên cửa nhà tôi. Nghĩ đến cách cô ta chỉ có một cánh cửa, cơ thể tôi run rẩy không kiểm soát được. 302 thấy phòng tôi mãi không có âm thanh. Chờ thêm 1 phút nữa, cuối cùng là không chịu được lạnh, xuống lầu trước. Chờ cho đến khi có tiếng đóng cửa ở tầng dưới, tôi mới hết sức, quỳ xuống cửa và khóc. Tôi không dám phát ra âm thanh. Tôi mới ổn định xong tâm trạng và trở về lều. Sau khi chui vào túi ngủ, lý trí bảo tôi nên ngủ một chút, để giữ sức khỏe. Nhưng 1 phút sau, tôi vẫn ngồi dậy. Mở cửa ra, gió lạnh thổi vào trong nhà. Tôi nhanh chóng cầm dao làm bếp và đóng cửa. Cửa chống trộm 903 được đệm một viên đá ở giữa. 302 chắc là vẫn chưa tìm kiếm xong ở đây, không đóng cửa lại. Tôi đẩy cửa phòng bên cạnh.
Đây là một căn phòng rất sạch sẽ. Bức ảnh gia đình bà lão treo trên tường. Bà ấy và chồng đều ngã trên gạch nhà bếp. Máu ở phía sau đầu đã đông thành băng. Khi ngày tận thế đến, tôi đang chuẩn bị về quê ăn mừng năm mới. Thành phố của tôi đang có tuyết rơi dày. Nhiệt độ giảm mạnh xuống âm 80 độ. Nhìn họ chết đi. Tôi lùi lại 2 bước. Có nghĩa là ai đó đứng sau họ ra tay. Có thể thấy 302 rất cẩn thận. Từ thời gian là sau khi mất điện, 302 mới bắt đầu hành động. Cô ta đã sống hòa bình với chúng tôi trước khi mất điện. Có vẻ như mất điện đã kích thích cô ta. Nhưng tại sao lại là 903? Trước đây tôi đã phân tích các hộ gia đình trong tòa nhà. Tầng 9 rất có thể là tầng có nhiều người ở nhất trong toàn bộ tòa nhà. Nguy cơ cô ta tấn công ở tầng 9 cao hơn các tầng khác. Một khi 3 người chúng tôi phản kháng mạnh mẽ, cô ta rất có thể sẽ bị chúng tôi giết. Trừ khi cô ta đang nói dối. Trong tòa nhà không có nhiều cư dân như vậy. Thậm chí trong tòa nhà chỉ có 3 người chúng tôi. Nghĩ đến đây, tôi cảm thấy vô cùng hoảng sợ. Gió sau lưng vô tình trở nên nhỏ hơn. Tôi có linh cảm thấy cái gì đó, quay đầu ngay lập tức. 302 không biết tại sao lại quay lại. Lúc này đang đứng sau lưng tôi. Tôi chưa bao giờ bình tĩnh như vậy. Nửa giây sau, tôi giơ con dao lên. Hét vào mặt cô ta. Trông tôi có lẽ rất đáng sợ. 302 có vẻ thực sự sợ hãi bởi tôi, nhìn chằm chằm sau lưng tôi, sắc mặt thay đổi, quay lại và chạy xuống cầu thang. Tôi vừa tiếp tục hét vừa lao ra 903. Vội mở cửa nhà tôi. Chạy được nửa đường, 302 chắc là bình tĩnh lại rồi. Âm thanh bước chân dừng lại, sau đó vội vàng hơn lên trên. Tôi đẩy cửa ra và chui vào. Trong khoảnh khắc đóng cửa, tôi thấy cô ta đỏ mắt. Biểu tình hung dữ đưa vũ khí trong tay về phía tôi. Tôi chỉ là một người bình thường, sao dám đối đầu với cô ta? Nhặt bột ớt trên tủ giày, ném vào hành lang, đóng cửa lại. Bên ngoài có tiếng hét. Tôi sợ hãi nhảy trở lại lều. Không ngủ trong thời gian dài, tôi không buồn ngủ chút nào. Toàn tâm toàn ý nghĩ tiếp theo nên đối phó như thế nào. 302 hẳn là sẽ không buông tha cho tôi, ngoại trừ trực tiếp đối mặt. Tôi có cách nào khác không? Trong nhà lạnh quá, tôi lại dùng ga xi du lịch. Nhìn nước sôi dần trong nồi, tôi dần dần có kế hoạch. Một ngày sau, 302 quả nhiên không bỏ cuộc, lại đến cửa nhà tôi. Đầu tiên cô ta quỳ trước cửa nhà tôi và khóc, nói về bản thân không dễ dàng. Thấy tôi không có bất kỳ phản hồi nào, cô ta rút dao ra và bắt đầu đập cửa nhà tôi. Sức lực của cô ta nhỏ hơn tôi nghĩ, nhưng hành động rất quyết liệt. Trong lúc nhất thời toàn bộ hành lang đều là tia lửa. Tôi thấy thời điểm chín muồi. Có ở cửa. Đừng chặt nữa, cửa hỏng rồi, chúng ta đều phải chết. Động tác cắt cửa 302 dừng lại. Tôi thấy vậy tiếp tục nói. Cô rốt cuộc muốn gì? Chúng ta chung sống hòa bình được không? Cô ta cúi đầu cười, răng phát ra tiếng kêu cót két. Tôi muốn ở lại chỗ cô. Tôi kiên quyết từ chối. Đùa à? Tôi không yên tâm cô sống ở nhà tôi. Mắt cô ta đảo đảo, lại mở miệng, cho tôi một cốc nước nóng trước. Tôi khát, uống xong tôi sẽ nói chuyện với cô. Tôi nổi giận sau cánh cửa. Lúc này cần nước nóng. Cô đang làm khó người khác à? Tôi mỗi ngày đều dựa vào liếm đá viên để làm dịu cơn khát. Cô còn muốn tôi lấy nước nóng. Nếu không đừng hợp tác nữa. Chết hết đi. Và tôi đi vào nhà. Cô ta vội vàng lại đổi giọng. Muốn mấy gói mì ăn liền và nước đóng chai đông lạnh thành đá. Lúc này tôi mới vô cùng đau đớn đồng ý. Hỏi, làm thế nào tôi có thể cung cấp cho cô? Làm sao tôi biết bây giờ mở cửa có bị cô giết không? Cô gái cúi đầu nhìn không rõ biểu tình. Qua nửa phút mới nói. Tôi sẽ rời đi, cô để đồ ở cửa. Tôi giả vờ miễn cưỡng đồng ý. Giả vờ quay lại nhà lấy đồ. Thực ra là đổ nước đã tan từ lâu vào chậu. Đi về phía cửa. Lúc này 302 đã lùi về cầu thang. Tôi hít một hơi thật sâu, mở cửa ra. Ngay khi tôi mở cửa, người phụ nữ gần như nhào tới, hướng dao làm bếp đâm thẳng vào tôi. Tôi đổ tất cả nước trong chậu lên đầu cô ta, và con dao của cô ta đâm thẳng vào bụng tôi. Tôi đành phải nhịn đau đá cô ta ra, nhanh chóng đóng cửa lại. Dựa lưng vào cửa, hít vài hơi. Thân thể 302 hẳn là đã bị đóng băng rồi. Nếu không thể sưởi ấm, băng trên người cô ta căn bản không tan được. Đợi một lát, tôi tháo. Gối được đắp ở bụng. Khi tôi tháo gối, con dao rơi xuống đất. Tôi về phòng và treo vào lều.
chậm rãi nhắm mắt lại, cuối cùng đã kết thúc, mấy ngày liên tiếp chịu đựng. Tôi đã không có một giấc ngủ ngon quá lâu rồi. Tôi ngủ say, ngủ cho đến khi trời tối. Tuyết bên ngoài vẫn còn rơi. Ngủ đến trước mắt xuất hiện một tia sáng. Tôi chết rồi à? Ánh sáng quá chói mắt. Hóa ra là điện đến rồi. Tôi đứng dậy. Không thể không rơi nước mắt. Ngay sau đó nhân viên cộng đồng đến, đưa tôi xuống lầu. Tôi vừa thấy nhân viên y tế nâng 302 lên giá. Cô ta còn sống. Xem cô ta được đưa đi. Cửa phòng 302 mở rộng. Tôi lợi dụng không ai để ý, tôi đi vào. Trong nhà là một tấm ảnh gia đình xa lạ. Người phụ nữ trong ảnh hoàn toàn không phải là người 302 mà tôi nhìn thấy. Tôi thấy một đội cảnh sát bước vào, chụp ảnh khắp nơi trong nhà. Một người cảnh sát bước đến trước mặt tôi, vỗ vai tôi. Tôi chỉ biết từ cảnh sát. Tôi là người sống sót duy nhất trong tòa nhà này. Cô ta và bạn trai cô ta không có vật tư gì cả. Vốn là sống ở phòng 306 của tòa nhà này. Chủ sở hữu 302 nhìn họ đáng thương, liền mời đến nhà mình lấy. Ai biết tuyết rơi càng lúc càng nặng, vật tư vốn đã ít. Hai người họ mâu thuẫn với chủ sở hữu ban đầu, cuối cùng lỡ tay giết người. Sau khi cả hai sử dụng hết vật tư của phòng 302, bắt đầu tìm kiếm vật tư từng tầng một. Một trong những chủ sở hữu trước khi chết, kéo chàng trai trong cặp đôi, cùng nhau nhảy từ cửa sổ xuống lầu. Cô gái muốn dừng tay lại, nhưng mất điện rồi. Phần lớn nguồn cung cấp là thức ăn và nước uống, áo lông vũ và chăn. Không thể chịu được cái lạnh âm 80 độ. Sau đó mới có một loạt hành xáo sau này. Cô ta định đổ hết mọi tội lỗi cho cô. Cảnh sát thông cảm nhìn tôi nói. Khi tôi bị sốc trong vũng lầy của suy nghĩ. Cảnh sát nói. Bây giờ cô không cần phải lo lắng. Bằng chứng nhận dạng của cô ta đóng giả chủ sở hữu là rất đầy đủ. Sau khi tận thế kết thúc hoàn toàn, tôi mang hoa đến nghĩa trang ở vùng ngoại ông. Trên bia mộ 903 được chôn cùng chồng. Tôi cúi chào họ thật sâu. Sau đó quay lại và sải bước về phía ánh sáng.